Nous allons ensemble souhaiter la bienvenue aux 66 lauréats 2023. Và bây giờ hãy cùng chào đón 66 em học sinh đã tốt nghiệp năm 2023. J'invite son Excellence Monsieur l'ambassadeur de France au Vietnam et Madame la proviseure à me rejoindre sur scène pour leur discours. Sau đây xin mời người đại sứ Pháp tại Việt Nam và bà hiệu trưởng lên phát biểu. Madame la proviseure, chère Corinne, Mesdames et Messieurs les enseignants et membres de la coopération éducative, Mesdames et Messieurs les parents d'élèves, et surtout, très chers élèves. Kính thưa chị hiệu trưởng, kính thưa các thầy cô, phụ trách hành chính cũng như là về giáo dục, kính thưa các vị phụ huynh học sinh và đặc biệt là xin kính chào tất cả các bạn học sinh các bạn hôm nay. Particulièrement heureux pour la première fois depuis que je suis en poste ici à Hanoï, depuis le mois de septembre, d'avoir l'occasion de présider avec la proviseure cette cérémonie importante de remise du diplôme national du brevet. Hôm nay tôi rất là vui mừng tham dự sự kiện này bởi vì từ khi tôi sang nhậm chức tại Việt Nam lần đầu tiên tôi có dịp cùng cô hiệu trưởng được chủ trì một buổi lễ trao bằng tốt nghiệp trung học cơ sở cho học sinh. Très heureux bien sûr parce que comme ambassadeur de France, c'est important pour moi ici d'être à vos côtés et de vous témoigner des félicitations évidemment de la République française, de l'État pour votre réussite, pour votre beau parcours. Đương nhiên là với tư cách đại sứ tại Việt Nam thì tôi rất là vui mừng mỗi khi có dịp được đại diện cho nền Cộng hòa, đại diện cho nước Pháp để chúc mừng cho từng bước thành công của quý vị, để đồng hành cùng quý vị. Je ne peux m'empêcher de penser qu'il y a encore quelques mois j'étais le directeur général de la EFE et que bien entendu ces cérémonies, j'ai eu l'occasion d'en faire quelques-unes pendant les 4 ans et demi de ma direction de l'agence. C'est toujours un moment de joie, un moment de plaisir et je suis vraiment très heureux d'être avec vous à cette occasion. Hơn nữa là cách đây khoảng vài tháng thôi thì tôi vẫn là tổng giám đốc của AFE, cơ quan giảng dạy của Pháp tại nước ngoài, phụ trách các trường Pháp tại nước ngoài, và tôi trong vòng 4 năm rưỡi lãnh đạo cơ quan này thì tôi đã có dịp tham dự một số các cái buổi chào bằng tốt nghiệp trung học cơ sở như là buổi lễ ngày hôm nay, và tôi còn nhớ những cảm xúc trong những buổi học đó. Alors ce diplôme, ce premier diplôme national que vous allez recevoir dans quelques instants, c'est un diplôme important parce que il est la première reconnaissance dans le cadre de votre parcours scolaire, eh bien de l'acquisition des connaissances que vous avez, à laquelle vous avez travaillé depuis que vous êtes rentré à l'école, et puis une forme de maturité reconnue par ce diplôme, qui fait que d'ailleurs on vous demande de passer un diplôme, ce qu'on ne demande pas aux plus jeunes.
Et donc, c'est un moment important pour vous également, à votre âge, adolescent, de passer ce moment, de passer cette étape. Buổi lễ ngày hôm nay là buổi lễ hết sức là quan trọng, bởi vì có lẽ đây là cái bằng quốc gia đầu tiên mà các bạn học sinh nhận được. Điều đó là một cái chứng chỉ cho những kiến thức mà các bạn đã được từ khi đi học đến nay, và đồng thời nó cũng là một cái bước đánh dấu sự trưởng thành của các bạn. Không phải là ngẫu nhiên mà chúng tôi chọn thời điểm này mới có cái kỳ kiểm tra cũng như là để phát bằng tốt nghiệp trung học cơ sở cho các bạn, chứ không phải là sớm hơn. Vì vậy là cái bằng này cũng là một cái sự chứng duy nhất cho cái sự trưởng thành của các học sinh. Je veux vous féliciter également tout particulièrement parce que vous êtes, avec vos prédécesseurs, avec ceux qui vont vous suivre, vous êtes ces générations qui ont vécu la Covid, qui a perturbé beaucoup votre scolarisation à laquelle vous avez dû vous adapter. Et je veux vous féliciter pour votre courage, pour votre détermination. Et je veux saluer tout particulièrement, évidemment, les enseignants qui, dans ces périodes particulièrement difficiles, je le sais, je l'ai vécu évidemment dans mes fonctions précédentes, les enseignants, l'équipe de direction qui ont été vraiment à vos côtés pour vous aider à ne pas perdre ces années difficiles. Tôi cũng rất là đặc biệt muốn chúc mừng các bạn có được cái bằng tốt nghiệp ngày hôm nay. Bởi một lần nữa, bởi vì là trong quá trình học tập của các bạn trải qua giai đoạn Covid, và chúng ta biết rằng là trong giai đoạn Covid thì nó cũng là một cái sự kiện mà không ai ngờ tới, nó làm đảo lộn tất cả mọi hoạt động trong xã hội, kể cả việc học tập của các bạn. Nhưng mà qua nhờ cái sự quyết tâm, sự quả cảm của các bạn mà các bạn đã vượt qua mọi khó khăn để bảo đảm được có được kết quả học tập tốt. Và nhân đây thì tôi xin được cảm ơn các thầy cô, các cán bộ của nhà trường đã đồng hành cùng các bạn để các bạn giữ vững quyết tâm làm sao đạt được kết quả học tốt bất chấp những hoàn cảnh có những thời điểm khó khăn. Je propose que tous ensemble déjà nous applaudissions l'équipe de direction et les enseignants pour tout ce qu'ils ont fait pour vous durant toutes ces années. Và tôi lẽ Alors les résultats sont excellents. Excellents parce que vous êtes quasiment à 100% de réussite à ce diplôme national des brevets, qui pour autant n'est pas un diplôme facile donné à tout le monde. Et 100%, c'est évidemment un taux qui est supérieur à celui que l'on enregistre en France métropolitaine. Vâng, kết quả của kỳ thi này của các bạn thì rất là tuyệt vời, nó gần như là 100%. Và chúng ta biết rằng là để có được cái bằng này thì cũng không đơn giản gì, và chúng ta có thể tự hào nhận thấy rằng là một kết quả xấp xỉ 100% chúng ta thì cũng cao hơn hẳn là cái mức trung bình ở Pháp. Quand on voit plus de 55% de mentions très bien, plus de 30% de mentions bien, 85% d'entre vous qui ont eu des mentions d'excellence. Vraiment, félicitations à tous parce que c'est la reconnaissance que, évidemment, tous les fondamentaux sont bien maîtrisés et notamment parmi ces fondamentaux, la langue française qui, pour beaucoup d'entre vous, n'était pas votre langue maternelle et que vous maîtrisez désormais de façon tout à fait remarquable. Tôi rất là ấn tượng khi nhìn vào kết quả với 55% các học sinh tham dự kỳ thi đã đạt được trải nghiệm xuất sắc và giỏi là 30%. Như vậy là có đến 85% các bạn được xếp giỏi và xuất sắc. Và như vậy đó là một cái chứng chỉ cho thấy là chúng ta đã nắm vững được những kiến thức cơ bản đòi hỏi của một học sinh trung học cơ sở. Trong những kiến thức đó có đặc biệt là có tiếng Pháp, bởi vì là có rất là nhiều các học sinh của chúng ta có mặt đây tiếng Pháp vốn dĩ không phải là tiếng mẹ đẻ, và nay chúng ta đã đạt được những cái hành trang kiến thức đó rất cần thiết cho giai đoạn phía sau. Vous avez désormais 3 années qui s'ouvrent devant vous pour préparer ce baccalauréat. Je suis certain que le taux de réussite sera aussi élevé et je suis certain également que même les taux de mention vont augmenter parce que tous vous allez continuer de progresser. Vâng, và chúng ta có 3 năm tới để chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông, và chúng tôi tin tưởng rằng là cái kết quả của kỳ thi và trong 3 năm nữa mà các bạn sẽ tham dự sẽ cũng tốt như là kỳ thi lần này nhờ những nỗ lực của tất cả các bạn. Alors je voudrais enfin souligner une chose, c'est que un lycée, et en particulier un lycée français à l'étranger, ce n'est pas simplement un lieu d'acquisition de compétences, de savoir,
c'est aussi un lieu où l'on apprend à vivre ensemble dans le respect de valeurs importantes, des valeurs républicaines françaises. Et je veux vous dire évidemment le plaisir que j'ai à voir la vie de ce très bel établissement Liersin au quotidien et le plaisir que j'ai à ce que vous en profitiez également et que vous participiez à faire rayonner ce lieu de vie. Vâng, một lần nữa tôi cũng thấy rằng là môi trường không chỉ là nơi học tập để truyền tải và tiếp nhận kiến thức, mà đặc biệt là môi trường của Pháp ở nước ngoài còn là nơi để truyền tải những cái giá trị của nền Cộng hòa. Và chúng tôi rất là vui mừng là các bạn đã có được cái môi trường học tập tốt đó và tận dụng để có thể quảng bá trong hình ảnh nước Pháp. Vous avez de la chance de pouvoir profiter de cet environnement très favorable pour faire vos études. Et je crois que sur ce point, nous pouvons remercier vos parents d'avoir fait le choix de la scolarité française, du lycée français. Ça représente souvent également un effort, voire des sacrifices pour permettre votre scolarité. Et donc, merci chers parents de la confiance que vous accordez au système éducatif français et au lycée Liersin. Các bạn có thể thấy rằng là chúng ta có cái điều kiện học tập là tuyệt vời ở môi trường này, và điều đầu tiên mà chúng ta phải nghĩ đến đó là cảm ơn cha mẹ, các bậc phụ huynh đã lựa chọn cho con em mình theo học ở môi trường này. Bởi vì là để có thể cho con em theo học ở trường Pháp đây thì nhiều gia đình phải có những cái nỗ lực, thậm chí là phải những hy sinh để có con em mình có điều kiện học tập tốt như vậy. Vì vậy chúng ta cần phải cảm ơn con cha mẹ mình về cái đã lựa chọn hệ thống giáo dục Pháp, đã lựa chọn trường Pháp Alisson Liersin. Voilà, mais je vais m'arrêter ici parce que je vais finir par vous ennuyer et que, en fait, ce que vous attendez, c'est surtout de profiter de ce beau moment. Nous allons dans quelques instants vous remettre vos diplômes et puis profitez bien de ce moment de joie, de ce moment de félicité pour vous. Merci à tous. Một lát nữa các bạn sẽ nhận được cái bằng của mình và sau đó là những lời chúc mừng trong thành công của mình. J'abaisse le micro parce que je ne suis pas aussi grande que monsieur l'ambassadeur. J'aurais dû mettre mes talons, mais la journée fait un peu longue. Monsieur l'ambassadeur de France au Vietnam, Madame la conseillère de coopération et d'action culturelle, Monsieur l'attaché de coopération et d'action culturelle, Monsieur le secrétaire de l'association des parents d'élèves, chers enseignants et enseignantes, chers élèves et chères familles. Il n'est pas aisé de prendre la parole après notre ambassadeur et en plus notre ancien directeur général de l'AEFE, mais je vais m'y plier. Donc en présence de notre ambassadeur, nous nous retrouvons ce soir pour féliciter ensemble nos lauréats et leur remettre leur diplôme du brevet des collèges. Comme l'a dit M. Brochet, la session 2023 affiche un léger fléchissement et je pense sincèrement que c'est un effet Covid qui sera vite rattrapé par d'excellentes mentions au baccalauréat. Il n'a pas hésité à marquer le fait que nous avons augmenté en mention bien et très bien. Cela ne m'empêche aucunement de féliciter chaque diplômé pour sa réussite, pour ses performances, pour sa persévérance et sa capacité de relever les défis pour atteindre cette excellence académique. Bravo chers élèves, nous nous rappelons de tout ce que nous avons traversé lors de ces années Covid. Mais derrière chaque diplômé, il y a aussi une équipe de soutien dévouée. Vous, parents, et notre communauté éducative du LFE. Aujourd'hui, nous honorons aussi votre engagement, votre dévouement et votre résilience face aux étapes du parcours scolaire de nos élèves. En plus des applaudissements demandés par Monsieur l'ambassadeur, mon équipe et moi-même vous en sommes reconnaissants. Pour nos lauréats, l'aventure du lycée a déjà commencé. À l'heure où le diplôme du brevet des collèges prendrait un nouveau rôle,
à l'heure où une nouvelle ministre de l'Éducation nationale vient d'être nommée et d'un nouveau ministre des Affaires étrangères, je sais pouvoir compter sur vous, chers élèves, pour continuer à apprendre, à grandir et à faire preuve de la même détermination qui vous a conduit jusqu'à ce jour. Continuez à persévérer, à rêver et à réaliser. Je vous invite à la suite de cette cérémonie ou à la fin de cette cérémonie, tous et toutes, à un pot de réussite. Et je vous remercie pour votre attention et votre contribution à cette cérémonie. Merci encore. Madame la proviseure, pour vos mots de félicitations. Monsieur Four et les élèves tiennent maintenant à nous offrir un interlude musical. Xin cảm ơn bài phát biểu của ngài đại sứ và bà hiệu trưởng. Sau đây thầy Phúc và các em học sinh sẽ dành tặng toàn thể chúng ta một tiết mục âm nhạc đặc sắc. Xin mời quý vị cùng thưởng thức.
a world that's waiting up for me, that I call my home. Through the door, through where no one's been before, but it feels like home. I don't care if you think it all sounds crazy. I don't care if it hurts my eyes. I don't care if you're crazy. We can live in a world that we desire. 'Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. Oh, a million dreams for the world we're gonna make. There's a house we can build, every room inside is filled with the stars. Special things I compile, each one there to make you smile on a rainy day. We can say it all sounds crazy. We can say we've lost our minds. I don't care if they call us crazy. Run away to a world that we desire. Every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, the worst part of what I see. A million dreams is all it's gonna take. Oh, a million dreams for the world we're gonna make. However big, however small, let me be part of it all. Share your dreams with me. You may be right, you may be wrong, let's say that you'll bring me along to the world you see, to the world I close my eyes to see. I close my eyes to see. Every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. A million dreams, a million dreams of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. Oh, a million dreams for the world we're gonna make. For the world we're gonna make. Merci à nos musiciens et chanteurs pour ce beau moment. Monsieur l'ambassadeur et Madame la proviseure vont maintenant remettre les diplômes aux élèves. Xin cảm ơn các nghệ sĩ tài năng của chúng ta. Sau đây, xin mời người đại sứ và hiệu trưởng lên trao bằng tốt nghiệp cho các em học sinh.
Didier Antoine.
from you.